mình tiếp tục mình đi quanh cái cắt mọi người. Đây hiện tại có cây máy nó đang chuẩn bị cặp bến nè. Cây này theo mình thấy là 105 lít nha. Rồi lục bình kìa. Bắt đầu bỏ dưới cầu xuống rồi. Đầu chuẩn bị mỗi dây cầu lên máy mọi người. Đây cây 105 lít nè. Quá trời lục bình. Dạ, đúng luôn. Rồi mình mới kéo hiện tại lên trước mọi người. Để chẹt hết cái cự. Chẹt được cây 105 mét mà phải chẹt bự vậy nè. Đó, bắt đầu anh mới kéo lên trước. Thì cây 105 lên luôn á. Cây 105. Rồi đấy tiếp cho máy. Xuống đồng thả dạt rồi mọi người. Cái này là chỉ mượn đường đi thôi nha. Là lên YouTube chứ ơi. Đầu mấy anh bo bao đổ đầu cắt nha. Đầu thả dạt luôn mọi người ơi. Này là chỉ mượn đường đi thôi nha. Thật sự nó mượn nằm nước bên kia kìa. Anh mới kéo cũng đang kéo lúa ra nha mọi người. Thì cái đồng này nó cũng đất nó cũng hơi mềm nha. Nên cũng khá là khó di chuyển. Ồ, cho đó nó có cái đường mương đất lúng, di chuyển khó khăn luôn. Di chuyển ra chỗ ngoài cái đường lộ nhỏ này. Bỏ lưới dưới ruộng luôn. Tại thì máy nó cũng mới vừa chuyển qua mà
nửa lô còn lại mọi người. Thì giờ anh cũng đang thả dạt rồi. Nắng kinh khủng. Đây này là cây 105 mét. Đời này đời 2016 rồi. Mấy khá là cũ rồi. Rồi tiếp tục ra này xử lý ngay cái chỗ gốc cua đó nha. Đây này trồng cây 105 mét. Thì cây 105 mét này thì hàm nó tới 3 mét rồi. Đồng xuân này thì cắt cây 105 mét thì rất là mau, tại vì hàm nó bự lắm, nhưng mà nó cứng chạy rất là mau. 5 mét nha. Ở thì sau thì cũng có mấy anh máy kéo cũng đang chở lúa vô luôn. Này 6 công này là 6 công lúa giống. Đây mà mấy cái ruộng mà nó cắt sớm sớm rồi thì thường lúa giống rất là nhiều luôn. Ở khu này thì nói chung là nó mới mở rồi. Cái bữa nay là cắt đầu tiên, còn cái nhà ở dưới Tân Hiệp thì cắt rồi. Xíu nữa xong rồi. Thì cái khu giữa đó là làm nữa là xong rồi đó. Anh còn sẵn cái cù ở chỗ đồ vàng nữa là xong luôn nha mọi người. Thì mọi người coi tên mình thấy hay thì cho mình xin một like nha. Và một đăng ký kênh mọi người. Thì trong video có gì nếu mà nó sai sót hoặc là nó không gửi xem của mọi người thì nhớ comment cho mình nha, để mình khắc phục và tạo được nhiều cái video cho nó chất lượng và hấp dẫn hơn nha. Rồi bắt đầu em di chuyển qua cái chỗ cái đầu dạt này luôn. Em di chuyển qua đầu dạt này nữa là sông Đồng luôn rồi đó. Quay đầu lên nha. Thì em xử lý cái này nữa là xong luôn rồi đó. Không có đồng 6 công lúa giống hết trơn. Đất này nó cũng khá là dẻo luôn rồi. Đất dẻo này thì đông xuân này thì chắc là khó. Rồi chỗ ngay cái góc này, chỗ núi mây xanh thì rất là dễ lúng rồi. Vô rất là chậm rãi luôn. Tiếp tục di chuyển qua đây thì cũng sắp xong rồi đó mọi người. Còn bao nhiêu lúa nữa đâu, giờ làm nữa. Em sườn lên cái lên sườn cho nó hút cái gầm rồi. Đi già đúng rồi nha, đợi nó kéo ra kéo. Thì anh cuộc xích nhặt cái đầu kéo mọi người. Không biết cái máy kéo này, máy kéo máy không này, không biết có lên nổi hay không nữa đây.
chi dần thêm nữa lúa đi quá. Bén luôn đó.